Kính thưa đại chúng, cuộc đời vốn không dài nhưng cũng không ngắn nếu ta biết sống trọn vẹn từng ngày. Mỗi giây phút trôi qua là một cơ hội để ta tưới tẩm tâm lành, gieo hạt yêu thương, sống thật với chính mình và thuận theo duyên lành của vũ trụ. Bài pháp thoại trong video này được biên soạn dựa trên tinh thần, phong cách và nội dung giảng pháp của Thầy Thích Pháp Hòa. Nội dung được chuyển thể, sắp xếp và sáng tác lại để dễ dàng truyền tải lời Phật dạy đến với mọi người. Đây không phải là lời nguyên văn của Thầy trong một buổi giảng cụ thể. Tất cả nhằm mục đích lan tỏa tình thương, sự hiểu biết và năng lượng thiện lành đến với đại chúng, giúp mỗi chúng ta tìm thấy sự an lạc giữa dòng đời đầy biến động. Xin mời quý vị cùng lắng nghe và quán chiếu. Ngày 20 tháng 6, nếu muốn đời mình nhuận sắc, hãy làm những điều này. Ngày 20 tháng 6 có lẽ với nhiều người chỉ là một ngày bình thường như bao ngày khác. Nhưng với người biết quán chiếu, mỗi ngày đều là cơ hội để gieo một hạt giống lành. Như Thầy Thích Pháp Hòa thường nói, một ngày mới không tự nhiên mà mới, nó mới khi tâm ta biết làm mới. Vậy, ngày hôm nay, nếu bạn muốn đời mình nhuận, tức là có sức sống, có sự tươi mát, hãy thử thực tập những điều này. 1. Nhuận tâm, làm ẩm lại cánh đồng khô cạn trong lòng. Con người ai cũng có lúc khô khan, mỏi mệt, giống như một mảnh đất lâu ngày không có mưa. Mảnh đất ấy sẽ nứt nẻ, cây cỏ sẽ héo úa. Cũng vậy, tâm chúng ta nếu không được tưới tẩm bằng những điều lành sẽ cạn kiệt dần. Thầy hay nhắc, hãy tưới tẩm tâm mình bằng lời lành, ý thiện và những suy nghĩ biết ơn. Bạn có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Mỗi sáng, thầm chúc cho bản thân và người khác một ngày bình an. Mỗi tối, nhớ lại 3 điều mình biết ơn trong ngày. Những giọt nước nhỏ của chánh niệm sẽ dần làm ướt lại mảnh đất tâm hồn. 2. Nhuận khẩu, lời nói mát mẻ, ai nghe cũng dễ chịu. Lời nói giống như gió, gió mát thì ai cũng thích, gió nóng thì ai cũng tránh. Một câu nói nhẹ nhàng, đúng lúc có thể làm dịu cơn giận của người khác. Ngược lại, một câu nói thiếu suy nghĩ có thể làm tổn thương cả một mối quan hệ. Người xưa dạy, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ngày 20 tháng 6 hôm nay, bạn thử để ý. Trước khi nói, hít thở sâu một nhịp. Nói sao để người nghe cảm thấy được tôn trọng. Tránh những lời châm chọc, mỉa mai, dù là đùa cợt. Khi lời nói nhuận mát, bạn sẽ thấy mọi mối quan hệ xung quanh mình cũng trở nên dễ thở hơn. 3. Nhuận thân, giữ thân thể và hành động trong sạch. Nhuận thân không chỉ là chăm sóc sức khỏe, mà còn là làm đẹp cho thân bằng cách sống tử tế. Một người khỏe mạnh nhưng sống ích kỷ thì thân ấy chưa thật sự đẹp. Thầy Pháp Hòa thường kể, có người chăm da mặt, da tay mỗi ngày nhưng lại bỏ bê tâm và hành động của mình. Hãy để ngày hôm nay là một dịp. Ăn uống thanh đạm, bớt thịt mỡ, thêm rau quả. Làm ít nhất một việc thiện, giúp ai đó dù chỉ là nhường chỗ trên xe. Không làm những điều khiến người khác phiền lòng dù mình có lợi. Thân như vậy mới thật sự nhuận vì nó tỏa ra năng lượng hiền lành. 4. Nhuận duyên, gieo nhân lành để gặt quả lành. Người biết sống không chờ có duyên mới làm mà biết tạo duyên tốt thì quả sẽ ngọt. Ngày 20 tháng 6 hôm nay, bạn có thể gọi điện hỏi thăm người thân đã lâu chưa gặp. Cảm ơn những người đã giúp mình dù việc nhỏ.
tha thứ cho ai đó để lòng mình nhẹ hơn. Như thầy hay nói, người khôn ngoan không chỉ biết tìm bóng mát mà còn biết trồng cây để mai sau có bóng mát. 5. Nhuận trí, học và thực hành để trí tuệ sáng ra. Trí tuệ không đến từ việc đọc thật nhiều, mà từ việc quán chiếu và ứng dụng. Mỗi ngày ta đều có thể học từ sách, từ người và cả từ những điều chưa như ý. Ngày hôm nay thử dành 10 phút, ngồi yên, lắng nghe hơi thở. Nhìn lại một việc chưa tốt trong quá khứ và rút ra bài học. Đọc một đoạn kinh hay một câu chuyện đạo. Trí nhuận thì tâm sẽ nhuận và đời cũng sẽ nhuận. Ngày 20 tháng 6 không phải là một ngày đặc biệt do lịch đặt ra, mà nó sẽ đặc biệt nếu tâm bạn đặt cho nó một ý nghĩa. Hãy để hôm nay là một ngày nhuận tâm, nhuận khẩu, nhuận thân, nhuận duyên và nhuận trí. Và rồi bạn sẽ thấy cuộc sống này không còn khô hạn mà mát mẻ như cơn mưa đầu hạ. Mỗi ngày ta sống như một đóa hoa, hoa nở vì nó nở, không vì ai ngắm. Nhưng khi hoa nở, cả khu vườn sẽ thơm. Trích dẫn dựa trên lời Phật dạy và Thầy Thích Pháp Hòa. Thầy giảng tiếp: sống đơn giản, sống thật, sống đúng với tâm của mình, phúc sẽ tự đến. Hôm nay thầy trò mình ngồi đây không phải để tìm bí quyết làm giàu, cũng không phải để học cách nổi tiếng, mà là để học cách sống cho nhẹ nhàng, an lạc. Vì giàu mà không an lạc thì khổ vẫn khổ. Nổi tiếng mà tâm bất an thì cũng giống như ngồi trên đống vàng nhưng mất ngủ. Hôm nay thầy muốn chia sẻ với quý vị 3 chữ đơn giản, thật đúng tâm. Ai sống được như vậy, phúc sẽ tự tìm tới, không cần chạy theo. 1. Sống đơn giản đủ là hạnh phúc. Có người hỏi thầy: thưa thầy, con muốn an lạc thì con phải làm gì? Thầy nói: bớt thôi, chứ không phải thêm. Cuộc sống nhiều khi rối là do mình muốn thêm đồ, thêm việc, thêm kỳ vọng. Mà thêm thì kéo theo thêm lo. Ví dụ, có người sắm điện thoại mới, chưa kịp vui đã lo bể màn hình, lo mất, lo hết pin. Trong khi cái máy cũ vẫn nghe gọi được, chụp hình được. Đơn giản không có nghĩa là nghèo khổ, mà là biết đủ. Ăn vừa đủ để khỏe, mặc vừa đủ để ấm, nói vừa đủ để người khác muốn nghe. Thầy hay nhắc, người biết đủ là người giàu nhất thế gian, vì họ không bị thiếu thốn trong tâm. 2. Sống thật không phải ai cũng thích, nhưng mình nhẹ. Sống thật không có nghĩa là nghĩ gì nói nấy, rồi bảo tôi sống thật lắm. Sống thật là không giả tạo, nhưng vẫn khéo léo để không làm tổn thương ai. Ngày xưa, có một vị cư sĩ đến hỏi Phật: bạch Đức Thế Tôn, con sống thật, nhưng người ta lại ghét con, là sao? Phật mỉm cười và nói: con sống thật, nhưng con thiếu từ bi. Thật mà thiếu từ bi thì lời nói như dao, làm ai cũng sợ. Sống thật cần có trí tuệ và từ bi. Nói sự thật, nhưng biết chọn thời điểm, biết nói bằng tâm thương yêu, chứ không phải bằng tâm hả hê hay hơn thua. 3. Sống đúng với tâm, gốc của mọi phước báu. Sống đúng với tâm là sống sao để tối về nằm xuống, không thấy áy náy. Nếu hôm nay mình giúp ai, dù việc nhỏ, mình sẽ thấy ấm lòng. Nếu hôm nay mình làm điều sai, dù không ai biết, mình vẫn thấy cấn cấn. Cái cảm giác trong lòng nhẹ chính là phước. Không phải chờ tới khi người ta cúng vàng bạc, xây chùa to mới gọi là có phước. Phước bắt đầu từ tâm ngay thẳng và hành động đúng. Người sống đúng tâm, không cần khoe, phúc vận đến. Giống như hoa thơm,
không cần quảng cáo, ông bướm vẫn tìm đến. 4. Đối thoại trong buổi pháp thoại. Phật tử A: thưa thầy, sống đơn giản thì con sợ người ta coi thường con. Thầy, người ta coi thường hay không là chuyện của người ta. Mình sống đơn giản không phải để được khen mà để tâm mình nhẹ. Giống như mình ăn chay không phải để khoe mà để bớt sát sinh và thân khỏe. Phật tử B: nhưng thưa thầy, nhiều khi con sống thật mà lại bị nói là giả tạo, con buồn lắm. Thầy, nếu mình biết rõ mình đang sống thật và lòng mình không làm điều trái đạo thì đừng buồn. Người ta nhìn mình qua mắt họ, còn mình nhìn mình qua tâm mình. Phật tử C: thưa thầy, làm sao biết mình sống đúng tâm? Thầy, rất đơn giản, trước khi làm gì, hỏi bản thân việc này có làm ai đau không? Có làm mình hối hận không? Nếu câu trả lời là không, thì cứ làm. 5. Kết luận. Sống đơn giản giúp tâm không rối. Sống thật giúp mình không mệt vì phải đóng vai. Sống đúng với tâm giúp phúc tự tìm đến. Hãy nhớ, phúc giống như bóng, mình đi đúng đường, bóng sẽ theo. Mình chạy theo bóng, bóng sẽ chạy mất. Nói ít làm nhiều, tùy duyên mà sống. Kính thưa đại chúng, cuộc đời này nhiều khi ta mệt không phải vì đi đường xa, mà vì mình nói quá nhiều và nghĩ quá nhiều. Lời nói là cần, nhưng nói nhiều mà không làm thì lời đó rỗng. Còn làm nhiều mà không cần nói, người khác sẽ tự thấy. Ngày xưa, có một vị thiền sư nói: lời nói không thể thay được việc làm, nhưng việc làm có thể thay cho lời nói. 1. Hãy nói ít lại, làm nhiều hơn. Kính thưa đại chúng, nói ít không có nghĩa là mình im lặng suốt ngày, mà là biết nói điều cần nói, đúng lúc, đúng chỗ. Có những người cả ngày nói chuyện nhân quả, từ bi, nhưng đến khi gặp chuyện thì không chịu nhường, không chịu tha thứ. Đó là lời và hành chưa gặp nhau. Phật dạy, không nên phí thời gian bàn chuyện vô ích, hãy dùng thời gian để làm việc thiện. Hôm nay mình thử thực tập. Thay vì phàn nàn, mình bắt tay vào sửa. Thay vì chỉ dạy người khác, mình làm gương cho họ thấy. Thay vì kể công, mình âm thầm giúp. 2. Nói nhiều dễ giảm phúc. Kính thưa đại chúng, phúc giống như nước trong hồ, mình cứ múc xài mà không biết giữ thì sớm muộn cũng cạn. Nói nhiều, nhất là nói những lời vô ích hoặc làm tổn thương người, sẽ làm hao phúc. Người xưa có câu: họa từ miệng mà ra, phúc từ miệng mà vào. Họa từ miệng mà ra là khi mình nói lời hại người, nói dối, nói xấu. Phúc từ miệng mà vào là khi mình dùng lời an ủi, khuyên nhủ, khen ngợi chân thật. 3. Đời là vô thường, cứ tùy duyên mà sống. Kính thưa đại chúng, vô thường nghĩa là không có gì tồn tại mãi. Người hôm nay ta gặp có thể mai không còn gặp nữa. Việc hôm nay mình nắm chặt, ngày mai có thể mất. Thầy thường nói, mình không thể giữ mây trên trời, cũng như không thể giữ người ở lại bên mình. Tùy duyên nghĩa là mình làm hết lòng, nhưng không ép duyên. Có duyên thì hợp tác, không duyên thì mỉm cười buông. Có duyên thì gặp gỡ, hết duyên thì chúc nhau bình an. Sống tùy duyên không phải là buông xuôi, mà là biết trân trọng cái đang có và chấp nhận khi nó thay đổi. 4. Đối thoại trong buổi pháp thoại. Phật tử A: kính bạch thầy, con sợ nếu con nói ít quá thì người ta nghĩ con khép kín, khó gần. Thầy, nói ít không phải là không nói, mà là nói những gì cần và nói với tâm lành.
nói ít nhưng sâu, người ta vẫn quý. Phật tử B: thưa thầy, tùy duyên có phải là phó mặc không? Thầy: không, tùy duyên là chủ động làm hết sức, nhưng khi kết quả không như ý, mình không khổ. Phó mặc là không làm gì cả, đó là khác. Kính thưa đại chúng, nếu mỗi ngày ta bớt lời vô ích, thêm việc thiện lành, giữ tâm tùy duyên với mọi biến đổi, thì đời sẽ nhẹ như mây, mát như gió. Nhớ rằng, nói ít lòng an, làm nhiều phúc lớn, tùy duyên mà sống, tâm sẽ bình an. Kính thưa đại chúng, nếu hôm nay ta sống đơn giản hơn một chút, nói ít đi một chút, làm nhiều hơn một chút, sống thật với tâm mình và biết tùy duyên trước mọi đổi thay, thì phúc sẽ tự đến, an lạc sẽ tự sinh. Nguyện cho tất cả chúng ta, dù ở đâu, dù làm gì, cũng luôn giữ trong lòng một đóa sen thanh khiết, để tâm hồn luôn thơm ngát giữa chốn trần gian. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.